không? Thầy bói đã nói năm nay cưới vợ phải cưới liền tay, chớ nên dây dừa chần chừ. Ba má anh cũng chốt năm nay, tốt hơn là đừng về đây nếu như mày không kiếm được nàng dâu. Tư mừng ngày duyên kết trăm năm, tiệc tùng không dưới trăm mâm, rượu ngon không dưới trăm bình. Mang phiền hoa qua rước giai nhân, rộn ràng chiên trống mỗi lần, mừng ngày đôi mình thành thân. Tích tịch đinh đang đầu năm quyết tâm cưới nàng, cuối năm đón con so vàng, thế là cuộc đời sang trang. Một giờ hai con trọn đời tình nghĩa sắc son, tơ hồng muôn lối không cần mai mối gì, anh chỉ cần em thôi. Nói năm nay cưới vợ phải cưới liền tay, chớ nên dây dừa chần chừ. Ba má anh cũng chốt năm nay, tốt hơn là đừng về đây nếu như mày không kiếm được nàng dâu. Tư mừng ngày duyên kết trăm năm, tiệc tùng không dưới trăm mâm, rượu ngon không dưới trăm bình. Mang phiền hoa qua rước giai nhân, rộn ràng chiên trống mỗi lần, mừng ngày đôi mình thành thân. Tịch đinh đăng đầu năm quyết tâm cưới nàng, cuối năm đón con so vàng, thế là cuộc đời sang trang. Một giờ hai con trọn đời tình nghĩa sắt son, tơ hồng mù lối không cần mai mối gì, anh chỉ cần em thôi. Kể từ nay xin từ chối mọi cuộc chơi, vì bên cạnh em là chân lý của cuộc đời. Anh thề sau này không giấu quý đen anh mà nói dốc, muôn đời muôn kiếp này anh làm chồng em. Tình tình tăng đầu năm quyết tâm cưới nàng, cuối năm đón con so vàng, thế là cuộc đời sang trang. Một giờ hai con trọn đời tình nghĩa sắt son, tơ hồng muôn lối không cần mai mối gì, anh chỉ cần em thôi. Sao thấy nôn nao trong lòng, chẳng biết là anh có mến em không. Thẹn thùng ngày qua em muốn ta chung một nhà, thương thì ngày gì anh chớ lo xa. Gặp nhau là do duyên số, một lòng dù cho sóng xô, chỉ cần nhớ câu chung tình mặc cho dấu tố. Đời này xin trao anh mãi trăm năm, tình cũng chẳng phai, người tựa như ánh ban mai. Ngày vui quay quanh khắp làng, kiều hoa thêm tiếng pháo vang. Cầm tay môi xinh khẽ cười, đặt lên tay em chiếc nhẫn cưới. Từ đây cho đến cuối đời, nguyện xin thương mỗi anh thôi. Giữ câu chung tình một lòng sắt son đôi mình. Nhau là do duyên trời cao, số đã an bài, nắm chặt bàn tay muốn bên anh hoài. Mái nhà tranh dù đơn sơ nhưng ấm lòng, bữa cơm dưa cà thấy mặn mà hương vị tình ta. Ngày vui quay quanh khắp làng, kiều hoa thêm tiếng pháo vang. Cầm tay môi xinh khẽ cười, đặt lên tay em chiếc nhẫn cưới. Từ đây cho đến cuối đời, nguyện xin thương mỗi anh. Lòng sắt son đôi mình, như gặp bàn tay em dìu nhau qua hết con đường. Dù cho bao tố vô thường, ngọc bùi đắng cay không hề phai. Ước hẹn nên trăm năm, cùng nhau qua núi thăng trầm. Hằng đêm em vẫn mong cầu đời này có nhau dễ sống. Ngày vui quay quanh khắp làng, kiều hoa thêm tiếng pháo vang. Cầm tay môi xinh khẽ cười, đặt lên tay
nay em viết nhẫn cưới, nhưng cưới cho đến cuối đời, nguyện thương thương mỗi anh thôi, như câu chung tình một lòng sắt son đôi mình. Lòng anh say đắm sáng nhớ đêm về tương tư. Em đi thăm luôn rau sao nhà, mà anh đi theo anh ngắm rồi buôn câu tỏ tình. Em đây tôi mới còn son như là chim vèo von. Em chưa có muốn chồng con, anh đừng có đốn tim em. Chưa biết yêu là gì, nếu yêu thì ráng chờ đi. Mai này em lớn khôn thì em sẽ suy nghĩ. Gái theo sự thống nhất của hai chủ gia hai họ thì hôm nay chúng tôi lại tái đến để chúc thỉnh mọi nhà gái qua mọi nhà trai để giữ cái lễ của hai cháu tại gia đình của chú rể. Chúng tôi hôm nay qua đây có ba mẹ của chú rể và cậu mợ của chú rể và bà chú rể đến để thân họ nhà gái cùng đi để nhu ra mắt của chàng chồng. Vui vui là vui quá đà, vui là vui quá
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xây đắp niềm tình yêu. Mai này đây em sẽ gọi anh là chồng mới, rượu hồng duyên kết phu thê trọn đời mình đem thôi. Rượu hồng mình cùng nâng ly em ơi, hai ta về chung ngôi nhà, thương mát như bay xin cho tình đẹp thắm hoa. Kiếp sống xen nhau cùng say mong tình yêu không đổi thay. Bữa nay anh sẽ bơi đêm tình ta chẳng hoa bay. Mình cùng nâng ly em ơi, hai ta về chung ngôi nhà, thưa má thưa ba con xin trao tình đèn kết hoa. Kiếp sống xen nhau cùng say mong tình yêu không đổi thay. Cuộc đời này anh sẽ bên em tình ta chẳng hoa mai. Em ơi bằng lòng đi em, hạnh phúc mình cùng nhau say, trao nhau tình nghĩa mang nồng đến khi lên mây đầu. Quyền lại cho bé vô cuộc đời này, hãy để anh trở về. Được hợp nào hay hợp đó. Cười con à. Mà nếu như em đã thương rồi thì bằng lòng đi. Còn chần chờ chi kết duyên chầu cao nà. Mẹ với ba anh cũng ưng em rồi mình ơi. Cho ngày thành thân nắm tay mình lận quần. Anh là trai dạ, nghèo thôi, thấy chú thiếu đại diện sáu như năm sống vô cuộc đời này, hãy để anh trở về. Nguyện trọn đời bên em một lòng không đổi thay. Cái này là của dì ba ở bên Mỹ gửi về cho hai cháu nó được 4 tấm. Ngày nay của em dâu ở trong sân cũng thuộc hàng trái xinh, giữ hình tượng mình đẹp như minh tinh. Mấy ngày qua đứng hôn ba má em mới nhận mình cưới nhau rồi tiền nông nghiệp sẽ xây nhà. Nói ông nói là qua năm sau vợ chồng mình sẽ xây nhà mà chưa có thôi phải kiếm thêm vài thằng cu cho nó quậy phá. Vợ chồng mình uống chung rượu giao bối ngồi nghe bài nhạc này mà cháy quá. Anh là trai nghèo nhưng thật lòng em. Nay cười cười em con đưa ra còn có bơi gì nhẹ cậu. Mình cùng nhau xây trao nhau tình nghĩa mang nồng đến khi giờ tới sông gió cuộc đời này hãy để em trở về. Nguyện cho nơi bên em một lòng không đổi thay. Đừng có sợ mất thần, chủ yếu nhiều ít thôi. Bây giờ tới các anh chị của chú rể thì trong đó là có cậu hai sái là lớn phải không? Cậu hai sái lớn hả? Rồi mời anh chị hai vô đó, sức đưa vô. Chế cho vàng và trong đó tiền đồng là 9 triệu mà tiền đồng không có tiền mặt thì đưa cho bạn đi. Đây quần đất khách dạ đó là chuyện chuyển vị luôn ha, chuyển vị chuyển vị luôn ha, chứng là chứng cái đường hợp là chứng. Về cưới luôn, lần này là phải cưới chứ. Từ con chúc em ở đây nghe nè, em tới đầu ngõ rồi nè. Thôi em để anh chạy rước nha. Dạ tôi dậy, bộ dậy. Đi. Dạ.
rồi dính ly rượu lại nhìn coi chúc mừng em hả? Rồi cười tươi nhìn em ơi, chú bé ơi. Dạ. Dạ rồi ạ. Làm dâu ơi anh đi em ơi, đám cưới cho hai bên chung vui trọn đời, anh luôn yêu em thôi đắp hơi tình duyên ta chung đừng dùng nghèo, nhưng anh luôn yêu em, yêu suốt cuộc đời không đổi thay, bằng lòng em theo anh về đây em làm dâu miền Tây. Dâu hả? Em dâu hả? Em dâu vậy hả? Em dâu hay theo anh em cũng còn số nữa nhưng mà chắc trời mưa đến trễ thì thôi sẵn đây thôi, sẵn thôi là nó cũng kêu tôi bằng cũ kiểu thôi, sẵn tôi gửi cái thiệp mỏng mỏng không dám ra gió nè. Ta gửi luôn luôn. Bây giờ qua nó có ai tới không sao? Còn anh làm dâu ơi anh đi em ơi, đang tưởng cho hai bên chân rồi. Dạ, nhìn ông kính của con hả? Cười đưa dạ, dạ cười ạ. Dạ. Đến giờ phút này thì cũng tạm xong cái bữa lễ ra mắt cháu dâu. Thật ra xin cảm ơn hai họ đã nhận xin rồi gái nán lại uống trà bánh rồi dùng bữa cơm thân mật. Bên chung vui trọn đời anh luôn yêu em thôi đắp hai tình duyên ta chung đôi, dù nghèo nhưng anh luôn yêu em, yêu suốt cuộc đời không đổi thay, bằng lòng em theo anh về đây em làm dâu ơi hương miền Tây. Đi về quê anh chơi ngày ngùng chi em ơi, hãy theo anh về nơi làng quê nắng mưa hai mùa đàn. Thưa mẹ rồi thưa ba, ta khập duyên đôi ta rước dâu lên đình và mong chầu cao pháo hoa tưng bừng nè. Kìa đang cháy đang cự thư gỗ chim ly gù măng, cùng chung vui chơi bên đàn gai hát xuân thiệt xuân. Người làng quê tuy nghèo nhưng chứa chan ăn tình, tình nghèo đơn sơ nhưng anh nguyện yêu một mình em thôi. Làng dâu ơi anh đi em ơi, đang cưới cho hai bên chung vui trọn đời anh luôn yêu em thôi đắm đầy tình duyên ta chung đôi, dù nghèo nhưng anh luôn yêu đời không đổi thay, bằng lòng em theo anh về đây em làm dâu quê hương miền Tây. One two three, bằng lòng vì em anh về quê rước má lên liền, mình làm đám cưới rước dâu bằng xe ba bánh, ba má ngồi trong thùng xe hai đứa mình ngồi ở sau về, ba má ngồi trong thùng xe hai đứa mình ngồi ở sau về. Tình duyên ta chung đôi, dù nghèo nhưng anh luôn yêu em, yêu suốt cuộc đời không đổi thay, bằng lòng em theo anh về đây em làm dâu quê hương miền Tây. Làm dâu quê anh đi em ơi, đám cưới cho hai bên chung vui trọn đời anh luôn yêu em thôi đắm đầy tình duyên ta chung đôi, dù nghèo nhưng anh luôn yêu em, yêu suốt cuộc đời không đổi thay, bằng lòng em theo anh về đây em làm dâu quê hương miền Tây.
này mẹ rằng rồi thương ai phải tỏ bày, lỡ thích anh em phải cúi cho đổ, em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão tố, con sống tình lên đền và nhấp nhô, về quê em yên bình không xô bộ, mệt mỏi lo toan anh vứt lại thành phố, nơi yên bình vẫn là đất miền Tây, nhà em đủ ấm để anh không bỡ ngỡ, vừa đủ nồng để là khách bơ vơ, nên anh ơi nơi đây có em chờ, yeah. Đừng lo sợ khi trong tay chưa có gì, rụng đồng nhà em bao la và bát ngát, anh chịu hợp tác thì hai ta cùng phiêu bạc. Không dưới trăm bình mang phiền hoa qua rước giai nhân rộn ràng chiên trống mỗi lần mừng ngày đôi mình thành thân tích tịch đinh đang đầu năm quyết tâm cưới nàng cuối năm đón con so vàng thế là cuộc đời sang trang một giờ hai con trọn đời tình nhớ sắc son tơ hồng mù lôi không cần mai mối gì anh chỉ cần em thôi. Phải cưới liền tay trở nên dây dừa trần trường ba má anh cũng chốt năm nay tốt hơn là đừng về đây nếu như mày không kiếm được nàng dâu tư mừng ngày duyên kết trăm năm tiệc tùng không dưới trăm mâm rượu ngon không dưới trăm bình mang phiền hoa qua rước giai nhân
rộn ràng chiên trống múa lân, mừng ngày đôi mình thành thân. Tức tịch tình đan đầu năm quyết tâm cưới nàng, cuối năm đón con so vàng, thế là cuộc đời sang trang. Một giờ hai con trọn đời tình nghĩa sắc son, tơ hồng mù lôi không cần mai mối gì, anh chỉ cần em thôi. Kể từ nay xin từ chối mọi cuộc chơi, vì bên cạnh em là chân lý của cuộc đời. Anh thề sau này không giấu quý đen anh mà nói dốc, muôn đời muôn kiếp này anh làm chồng em. Tình tình tăng đầu năm quyết tâm cưới nàng, cuối năm đóng con so vàng, thế là cuộc đời sang trang. Một giờ hai con trọn đời tình nghĩa sắc son, tơ hồng muôn lối không cần mai mối gì, anh chỉ cần em thôi. Thưa tất cả quý vị,
hôn nhân và gia đình thì chúng ta không thể không nhắc đến chuyện miếng trầu và bồ câu. Vì ông bà ta có nói rằng miếng trầu là đầu câu chuyện. Chính vì thế là chúng ta liên tưởng tới một câu chuyện trong kho tàng cổ tích dân gian. Dù đã có từ xa xưa, sau cho đến bây giờ câu chuyện ấy vẫn còn là biểu tượng của cuộc sống, của lòng chung thủy và tình yêu hạnh phúc gia đình. Vâng, đó là câu chuyện sự tích trầu cao. Dây trầu cuốn với thân cao, phải duyên phải nợ em về với anh. Và hôm nay đây tôi cũng xin phép được một hình ảnh lá trầu buồn cao để cùng dẫn dắt quý vị đến một chuyện tình rất đáng yêu của đôi trai tài gái sắc. Qua tình yêu trong sáng của họ đã làm đẹp lòng ba mẹ hai bên. Và hôm nay trước quan viên hai họ, tình yêu của đôi bạn đã chính thức lên ngôi hạnh phúc của mình. Và bây giờ xin tất cả quý vị hãy cùng lắng đồng trong giây phút trang trọng nhất để đón chào hai nhân vật chính và cũng là hai người trẻ đẹp nhất và hạnh phúc nhất trong ngày vui hôm nay. Và trước tiên xin mời tất cả quý vị hướng về sân khấu để cùng chào đón chú rể Quỳnh Tấn Phát. Và ngay bây giờ xin tất cả quý vị hãy hướng về điểm đầu xuất phát của thảm đỏ để nhìn một hình ảnh hết sức là ấm áp và hạnh phúc. Những bậc cha mẹ là những người đã nuôi dưỡng những đứa con lớn trưởng thành, và hôm nay một lần nữa người cha lại tiếp tục dẫn con gái mình đi thật vững chắc đến bến bờ của hạnh phúc. Và xin tất cả quý vị cùng chào đón cô dâu Lâm Huệ Quyên. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life I found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live alive, sự hiện diện của tất cả quý vị là niềm vui và món quà to lớn nhất dành cho gia đình chúng tôi. Và tiệc cưới hôm nay khi thực sự thành công, khi có sự hiện diện của tất cả quý vị, vì tất cả quý vị đã cho buổi tiệc hôm nay trở nên trọn vẹn và đầy đủ ý nghĩa hơn. Bên cạnh đó, chúng tôi hãy dành cho tất cả quý vị đã cho chúng tôi thời gian và chân tình. So beautiful in white.
sống bên nhau hạnh phúc. Và trước khi dứt lời, để cùng mời tất cả quý vị dự với gia đình chúng tôi một buổi tiệc ngọ tình sâu. Một lần nữa xin tất cả quý vị hãy dâng một tràng pháo tay thật dài thái tiếng pháo cho bạn thân hôn và về chúc cho hai cháu xin được chân thành cảm ơn tất cả quý vị và tiếp theo chương trình xin được chúc quý vị thành công thành công và tất cả hạnh phúc của mình. Còn vừa tròn đôi mươi, ơn trên cho ta bên nhau.
tâm đi, vì con trai yêu bằng mắt mà em xinh tươi như thế này yêu là chắc rồi. Cá cắn câu tính như vậy không cần mắc mồi, SOS cứu tôi trời ơi. Đời này con dài, trai thì con nhiều, nhưng anh đây quá ok để yêu. Em yên tâm mà cho thân người phận, có hay đâu một ngày nào đó chúng ta lại nên chân sầu cao. Rơi tuyệt vời. Anh ơi ngoài trời nay đã đổ mưa, thính em bao lâu nay hỏng biết anh có đổ chưa. Thập thò làm gì em đây cũng đang chờ, mong anh trai mới lớn em còn chưa chồng ạ. Nhìn lén nhau mỗi ngày rồi mình chán nhau thôi. Anh ơi trời đất em lỡ lời, ý em là yêu rồi. Hôm nay lung linh em xinh tươi lại còn vừa tròn đôi mươi. Ơn trên cho ta bên nhau, hứa yêu là yêu nhiều. Ho là ho vô đây với em, ta vẫn xây gia đình. Khi được cô dâu xinh thiệt xinh, anh còn gì mà tan tình. Mình ngồi bên nhau ngắm mưa hồi anh say đắm. Làm chồng em thôi, em thương thì nói là thương đi. Anh sang gặp mẹ và thứ ba, năm sau chọn ngày anh đưa qua hai ta chung một nhà. La la, anh mau mau về đây mà nghe em hát mấy câu dân ca. Họ ơi là anh thương em thì thôi. Chiều chiều mình dắt tay nhau đi thăm lúa non trên đồng. Tóc em bay bay thơm mùi mà nó là anh đắm. Anh say rồi anh ngất anh ngày thế là anh quyết nắm tay cùng say giấc mơ hai đứa sau này. Mà anh yêu em thì phải hứa nhớ là một lòng chen chứa chứ đừng coi như cơn mưa lướt qua. Về quê mình đi cắm câu, đâu cần sống sang nhau chỉ cần hai đứa thật lòng thương nhau. Yêu nhau chung hai mái đầu đến khi nào tóc thay màu. Anh ơi anh có bằng lòng làm chồng em chưa? Mà làm lòng anh thương quá thương, tiếng hát ngọt ngào đông đưa đưa em về bên anh. Về quê mình đi cắm câu, đâu cần sống sang giàu chỉ cần hai đứa thật lòng thương nhau.
chung hơi mái đầu, đến khi nào tóc thay màu, anh ơi anh có bằng lòng làm chồng em chưa? Anh năm nay xuống trời, anh năm nay ơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây? Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi ngày mà em ngờ đâu anh mang trâu cá quan nước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá sát to thì có ra muốn. Thân thì ngay sẽ mặn nồng yêu thương lắm hơn mong. Chi thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau. Mình thương nhau anh chỉ thơ hồng lại nói thành đôi. Anh
gặp nhau sao thấy nôn nao trong lòng, chẳng biết là anh có mến em không. Thẹn thùng ngày qua em muốn ta chung một nhà, thương thì ngại gì anh chớ lo xa. Gặp nhau là do duyên số, một lòng dù cho sóng xô, chỉ cần nhớ câu chung tình mặc cho giông tố. Đời này xin trao anh mãi trăm năm tình cũng chẳng phai, người tựa như ánh ban mai. Ngày vui quay quanh khắp làng, kiều hoa thêm tiếng pháo vang, cầm tay môi xin khẽ cười, đặt lên tay em chiếc nhẫn cưới. Từ đây cho đến cuối đời, nguyện xin thương mỗi anh thôi, giữa câu chung tình một lòng sắc son đôi mình. Nay qua nhà em bằng tính chuyện chung lối nè. Ngay lần đầu thoáng chốc đã vấn vương, bao nhiêu ngày anh nhớ thương muốn một lần được nắm tay đắm say. Mai anh sang nhà em rồi, đêm đêm anh mong hôm nay trời mau sáng, dáng đông tiền tụi mình đẹp môi lương duyên. Mình gặp nhau là do duyên trời cao, số đã an bài, nắm chặt bàn tay muốn bên anh hoài. Mai nhà tranh dù đơn sơ nhưng ấm lòng, bữa cơm dưa cà sẽ thấy mặn mà hương vị tình ta. Ngày vui quay quanh khắp làng, kiều hoa thêm tiếng pháo vang, cầm tay môi xinh khẽ cười, đặt lên tay em chiếc nhẫn cưới. Từ đây cho đến cuối đời, nguyện xin thương mỗi anh thôi, giữa câu chung tình một lòng sắc son.
Nương.